Hello, xin chào tất cả các bác đã quay trở lại với Văn Hóng Food. Và trong video ngày hôm nay thì mình sẽ ăn thử một cái sản phẩm mà rất tốt cho những người bị tim mạch hay là tiểu đường. Đó chính là cháo sen bát bảo của Minh Trung. Nhưng ở đây có một cái version cháo sen bát bảo, đó chính là cháo sen bát bảo không đường. Hôm nay chúng ta ăn thử nhé. Cái cháo sen bát bảo của Minh Trung này thì mình thấy nó có đến tận là 2 loại. Đây anh em sẽ thấy nó có 2 loại, đều ghi là cháo sen bát bảo và đều được cơ sở Minh Trung Food sản xuất nha các bạn. Về Minh Trung Food thì mình đã làm rất nhiều video rồi, nhưng mà ngày hôm nay chúng ta sẽ ăn thử cái cháo sen bát bảo không đường này, xem nó có khác gì với cháo sen bát bảo này hay không. Đó, cái này thì chắc chắn nó sẽ không có đường rồi. Ở đây mình cầm luôn trên tay 2 loại này, cháo sen bát bảo, một loại là có đường, một loại là không đường. Các bạn sẽ thấy có chữ không đường ở đây. Chúng ta sẽ so sánh về thành phần hai cái thing này. Rồi, đây. Tôi xoay sang tiếng Việt cho các ông dễ nhìn, tại tiếng Anh thì khó quá nhỉ. Rồi, ở lọ không đường này, thành phần thì các em sẽ thấy rằng đây, lọ này là có đường màu đỏ, còn lọ không đường màu trắng nhá. Lọ có đường thì cái thành phần của nó thì nước của không đường thì là 87,5, còn cái này thì 79,5. Như vậy cái lọ không đường nước nó sẽ nhiều hơn. Về gạo nếp thì đều dùng là, bên này thì nó sẽ dùng là 6,5%, còn bên kia chỉ dùng có 6% thôi. Hạt sen 2%, bên này thì hạt sen có 1%. Như vậy các bạn nhìn sơ qua thôi thì mình thấy rằng cái tỷ lệ bên không đường nó sẽ ít những cái thành phần như là gạo nếp hay là hạt sen hay là lạc nhân, đậu xanh hơn nhé các bạn. Cái này thì nó sẽ có tỷ lệ nước nhiều hơn, nhưng mà đây nó sẽ không có đường. Đó, hai cái thì cách sử dụng như nhau. Về thông số dinh dưỡng này thì cái lọ không đường này, cái chất đạm của nó sẽ ít hơn hẳn các bạn. Chất đạm này có 5g thôi, còn với cái lọ có đường này thì nó tận là đến 7g. Và cái hàm lượng năng lượng của nó thì nó nhiều hơn, tận 200 kcal, còn trong khi cái lọ mà không đường này nó chỉ 180. Và cái này nó sẽ phù hợp với những người ăn chay, ăn kiêng nhiều hơn. Hôm nay mình sẽ ăn thử lon này. Có thể nói rằng cháo sen bát bảo Minh Trung đây chính là thương hiệu chính của Minh Trung Food anh em ạ. Cái cháo sen này trước mình có làm video, mình không nhớ mình có làm video trên channel YouTube không. Ngày xưa mình có làm một video review ở trên Facebook thì phải. Rồi, và khi mà sử dụng những cái sản phẩm của Minh Trung này thì có thể nói rằng nó mang đến những cái cảm xúc rất là đặc biệt. Đây là một cái sản phẩm hoàn toàn của Việt Nam. Nói chung là những cái sản phẩm gì của Việt Nam thì mình nghĩ rằng các bạn nên ủng hộ. Việt Nam cái này thì cũng đã rất là kinh rồi các bạn, sản xuất được rất nhiều thứ như là điện thoại Vsmart hay là ô tô VinFast, rồi nói chung là rất nhiều các cái sản phẩm công nghệ cao thì mình sản xuất được. Nhưng mà đúng như Việt Nam thì là một nước thuần nông nghiệp, thì những cái sản phẩm nông nghiệp như là từ cơ sở Minh Trung Food này thì nó cũng đi gì đó, chúng ta nên, mình nghĩ rằng nên sử dụng những sản phẩm này. Rồi, một chút thông tin về cái cháo sen bát bảo Minh Trung không đường này. Đây, cái hạn sử dụng của nó đây, đến tận năm 2021. Như vậy hạn sử dụng đến 2 năm anh em ạ. Cái lon này từ tháng 3 năm 19, bây giờ là tháng 1 năm 2020, giờ tôi mới kịp ăn đấy. Rồi, bây giờ mình sẽ mở ra chúng ta xem nhé. Đây, sẽ có một cái nắp, có một thìa rất là sơ cua như này. Cái này rất là cơ động, anh em có thể anywhere, ăn mọi nơi, mọi lúc. Người ta nghĩ ra có cái thìa rất hay luôn, để luôn ngay trong cái nắp này, không cần phải đi mang thìa theo, đi xin đi gì, có luôn cái thìa. Ăn xong bạn cất vào đây. Đó, hay không? Ui trời ơi. Một hộp này thì có dung lượng là 365g và bằng với dung lượng của cái cháo sen bát bảo có đường. Hai cái này thì mình thấy giống y hệt nhau về cái kích thước, nhưng mà cái phân biệt với nhau với cái màu đỏ và màu trắng. Bên này không đường thì nó sẽ màu trắng, trắng trong, tinh khiết. Và hai cái này thì đều ăn liền nha các bạn, chúng ta không phải đun tiếc gì, mở ra ăn luôn thôi. Bây giờ sẽ mở xem nào. Đây này, cái nắp này cũng rất là tiện cho anh em luôn này, không phải đục gì cả, các bạn chỉ cần dập, ăn như coca các thứ bình thường luôn. Đó, khui hộp xem nào. Úi trời ơi, ngon lắm. Lần trước mình có ăn thử cái cháo sen bát bảo Minh Trung rồi, mình rất là ấn tượng luôn anh ạ. Nó rất nhiều cái hương vị ngon. Đó thì dùng luôn cái thìa của họ nhá. Đây, trải nghiệm luôn. Đây, cho anh em xem là một cái cháo sen bát bảo thì nó sẽ có những cái gì. Có lẽ rất nhiều người chứ không biết.
Đây là một món ăn rất là nổi tiếng luôn. Đó, các bạn sẽ thấy này. Ôi, hột gì này. Nó có rất nhiều thứ luôn anh em ạ. Đó. Đấy, có cả lạc cái đậu phộng này này. Mình nhớ ở dưới này nó có một cái viên gì cơ. Có rất nhiều thứ ấy. Đó. Cái này thì cái hạt này chính là hạt sen anh ạ. Chúng ta thử nha. Cái này không có đường luôn anh em ạ. Nó chỉ có mùi gạo nếp thôi. Ăn như kiểu cháo chay ấy. Cái đỏ đỏ này không biết là cái hạt gì ấy. Ăn nó sột sột. Đây là cái hạt nâu nâu này, mình không biết là cái hạt gì. Không phải hạt sen không, ăn nó sột sột không biết hạt gì. Mà ngon lắm. Ăn rất là lạ miệng luôn. Cái này có lẽ tôi phải đổ ra bát để cho các ông xem bên trong này nó có những cái gì, chứ để trong lon này thì rất là khó có thể hình dung được bên trong một cái hộp cháo sen bát bảo mà không đường nó sẽ có những cái gì nhá. Có cái bát đây, đổ ra chúng ta xem bên trong này có những cái gì, chứ để trong lon này không nhìn thấy được đâu. Đó, đó, đó. Cháo sen bát bảo mà chắc chắn là chỉ có đây, nó có những cái hạt gì ấy anh em. Trong này mình thấy có nhiều thành phần thuốc lắm anh em. Trong này nó còn bao nhiêu là gạo nữa này. Chào ơi. Kiểu như nước nó bị nóng nó đọng xuống dưới ấy. Rồi, đây là tất tật bên trong một hộp cháo sen bát bảo mà không có đường. Nó cũng sẽ giống như là với cái cháo sen bát bảo này thôi, nhưng mà điểm khác biệt của cái phiên bản không đường này thì nó sẽ phù hợp với những cái bạn ăn kiêng, ăn chay, hoặc là các bạn không muốn ăn quá nhiều đường. Đó, hoặc là tiểu đường ấy, mình có thể ăn được. Thành phần của cái cháo sen bát bảo này thì nó sẽ gồm có là hạt sen, đó, gạo nếp, đây là gạo nếp nha anh em, gạo nếp cái hoa vàng đấy, đó, rất là to, và có một cái cục mà lúc nãy mình cứ thắc mắc không biết là cục gì. Cái này thì người ta gọi là lạc nhân nha anh em, là hạt đậu, đó, hạt đậu, là hạt lạc ấy. Đây, còn cái viên nâu nâu này thì là nông nhãn nhá, nông nhãn, đó. Nói nông nhãn lại nhớ đến cái vụ bà Hiền nữ sinh rau gà Điện Biên, nhà chuyên sản xuất nông nhãn đấy. Đây là cái nông nhãn này, đây cái này là nông nhãn này, đó, đó. Còn cái này là hạt sen này, còn cái đỏ đỏ này là lạc nhân nhá. À không, cái này người ta gọi là đây này, ý dĩ nha anh em, ý dĩ, không biết là cái hạt gì gọi là ý dĩ. Đây, nó có những cái hạt, cả những hạt đậu gì ấy nhá, không biết là có phải đúng không. Thôi ăn đã. Rồi, đây một bát này thì ăn 365g, thì ăn một bát này chắc cũng no hụ luôn rồi. Mình chưa ăn tối nhá, cái này mình sẽ ăn luôn buổi tối luôn, ăn thay cơm nhá. Rất tốt tại vì không có đường, ăn không sợ béo, không sợ mỡ máu, không có mỡ thì cũng không sợ là bị cholesterol, mỡ máu gì. Mà những cái thành phần này rất tốt, ăn là sen rất là dễ ngủ. Nó là lạt dễ ăn cực luôn. Ăn cái này bổ sức khỏe. Đó. Cái này không phải hạt lạc, cái hạt gì không biết luôn không ạ. Nó có mấy vị thôi nhưng mà. Đây, cho anh xem quả lòng nhãn này. Mình cắn đôi ra xem bên trong có gì nhá. Đây, bên trong có lòng nhãn này. Nó như kiểu có ô mai ấy, nhưng mà nó không ngọt đâu. Đây, nó như quả ô mai luôn ấy. Đấy, là gọi là long nhãn. Ăn nó sồn sột, nhàn nhạt. Cái bản này không có đường mà. Bạn nào quen ăn ngọt thì có lẽ là ăn kiểu này nó sẽ hơi khó ăn, nó hơi đơ một chút. Nhưng mà bạn nào ăn kiêng thì lại thấy nó rất là phù hợp, dễ ăn. Đây, hạt sen này, cháo sen bát bảo mà. Bát bảo tức là chắc là có 8 vị ấy. Mình đoán vậy chứ mình không nghiên cứu sâu về một cái món này. Tên nó như một món ăn ở cung đình Huế. Không biết có phải không. Ngon. Đây là cái hạt sen này. Cái này ăn mát lắm, thanh nhiệt, dễ ngủ nữa. Đây quả lòng nhãn này, ui chà.
Ngon. Cái màu sắc thì nó ra màu nâu đấy các bạn. Cái này nó như món chè. Đậu đỏ hay đậu gì ấy. Ngon. Xong rồi nó có rất nhiều các vị lạ các bạn. Không biết cái hạt này là hạt gì. Không phải hạt đỗ. Nó có một cái hạt nhỏ nhỏ nữa. Ngon. Đây được coi là cái sản phẩm chủ lực của Minh Trung Food. Cái này được bán ra nước ngoài rất là nhiều. Nhiều người rất là tin dùng ở nước ngoài bạn. Nhiều người xa nước ngoài như là Nhật Bản hay các thứ, một số nước, người ta vẫn sử dụng cái sản phẩm này. Tại vì chế biến theo công thức của Việt Nam mà. Nó không như là chế biến theo công thức ngoại lai của Nhật hay là của Hàn Quốc gì cả. Đây là một cái sản phẩm mà được chế biến đúng công thức ở Việt Nam. Ấm lòng người Việt, đúng như tên gọi luôn. Ủa chà, ngon. Không công nhận cái câu chuyện khởi nghiệp của chúng mình với Minh Trung Food này cũng rất đáng để học hỏi. Cho anh nghe là đấy, làm giàu bằng chính cây lúa ấy. Còn nông sản ấy. Mà làm được cũng khó ấy, có tầm nhìn rất là khiếp. Người ta phải làm bằng máy móc thì mình có được cái sản phẩm như vậy. Nhìn nó rất là công nghiệp luôn ý. Có đồ lon sườn sắt này, rất là xịn. Nhãn mác đẹp, đầy đủ. Nó có cả tiếng Anh, tiếng Việt, đủ các loại luôn này. Cái này tiếng Anh này, cái này tiếng Việt này. Đó. Và cái sản phẩm người ta chế biến mà nếu sự bảo hành bảo quản đến tận 2 năm. Có tuyệt vời luôn. Được hút chân không các thứ, không có chất phụ gia, tuyệt vời. Ăn ngon dễ, có dễ ăn, nó lành, ăn nó mát bụng, không có tinh mỡ nữa. Sản phẩm này nó không ngọt nữa chứ. Ui này. Ngon. Đây cái lòng nhãn này. Ngon lắm. Ăn bát được no. Hạt sen này. Ngon. Mỗi tội là ăn bằng cái thìa này nó năng suất nó hơi chậm rồi nó bé. Mà tôi thích ăn mấy cái món này nó lành, không như là mấy cái món súp thịt nó ngấy cực kỳ là. Cái này toàn hạt với cái thứ nó tốt cho tim mạch. Hạt sen rồi những cái vị này lành, ăn xương. Nó không, nó kiểu lai lai món chè, nó phải bị thuốc. Ngon. Rồi, như vậy trong video ngày hôm nay thì chúng ta đã thử nghiệm cái sản phẩm cháo sen bát bảo của Minh Trung Food với phiên bản không đường. Một cái sản phẩm mình nghĩ rằng nó rất ấm lòng hồn người Việt. Sản phẩm mình có thể ăn chơi này, có thể mang đi du lịch ăn, hoặc là mang đi làm đi học có thể ăn được. Và có thể là cũng là một cái thực phẩm bổ sung chức năng, hoặc là các bạn ăn kiêng hoặc là trong chế độ ăn keto giảm cân, ép cân thì mình có thể sử dụng cái sản phẩm này rất là được. Rồi, một lần nữa cảm ơn các bạn đã theo dõi video clip, và nếu thấy video hay mình các bạn nhớ like, subscribe của kênh để chờ đón các video tiếp theo. Chúng ta sẽ có review các món ăn khác nhé.